Bạn đang nghe tiểu thuyết Quả Lệnh, tác giả Bạch Kỳ Dân. Hãy bấm đăng ký kênh để nhận được thông báo khi có chương mới nhất. Chương 139, khi màn đêm buông xuống. Lâm Phong nhìn người này đúng là có nét rất giống Mộ Hàm nhưng lại hoàn toàn là người phương Tây với mắt xanh, tóc vàng, dáng người cao lớn. Mộ Hàm còn có nét lai phương Đông, người này chắc chỉ lớn hơn Mộ Hàm mấy tuổi. Đại ca, thật trùng hợp, hôm đó xin lửa của anh ở sân bay, hóa ra anh là người nhà của anh Mộ. Anh là anh trai của Mộ Hàm đúng không? Vị Bộ trưởng Bộ Tài chính Liên minh rất quảng giao, bắn luôn một tràng dài. Người đàn ông nghe gã nói thế, nhướng đôi mắt màu xanh ngọc thân thiện nhìn gã. À, phải, cậu là Lâm Phong, Bộ trưởng mới của Bộ Tài chính. Ấy, vị đại ca này, hôm nay tôi đến cùng Mộ Hàm, chúng ta là người một nhà, không nói mấy chuyện chức vị đó. Lâm Phong vui vẻ giơ tay bắt tay người kia, còn thân thiện kéo anh ta lại ôm nhẹ một cái. Gã ngay từ hôm gặp người đàn ông này ở sân bay du lịch đã thấy có cảm tình, không ngờ lại là anh trai của Mộ Hàm, cho nên gã rất phấn khích. Tôi là Karen Di, cứ gọi tôi là Di được rồi. Người đàn ông nói rồi thân thiện kéo Lâm Phong vào trong phòng khách. Phòng khách của dinh thự được trang trí theo phong cách Á Đông, khi bước vào có cảm giác ấm cúng và sang trọng. Nhìn thì đơn giản nhưng lại tinh tế, gần gũi với thiên nhiên. Trong phòng sử dụng những vật dụng, đồ nội thất hoàn toàn bằng gỗ. Tông màu trang trí chủ đạo là màu nâu trầm kết hợp với những gam màu trung tính khác. Karen Di mời Lâm Phong ngồi rồi quay ra tủ rượu lục tìm một chai nho sherry rót ra 2 chiếc ly, đưa tận tay Lâm Phong một ly. Nào, chúng ta cùng ly vì hữu duyên thiên lý. Người phương Đông thường nói vậy đúng không? Giọng nói của Karen Di trầm ấm và tinh tế. Hai người vừa uống rượu vừa trò chuyện. Karen Di nói về các biến cố quân sự gần đây và đưa ra những phán đoán về khó khăn mà liên minh sẽ gặp phải sau khi loại trừ tổ chức Hinda. Lâm Phong chém gió về các chính sách tài chính để dàn xếp cuộc khủng hoảng lạm phát trên toàn liên minh. Hai người hăng say đến nỗi quên cả việc Mộ Hàm đi gần 20 phút mà chưa trở lại. Vậy sắp tới đây, cậu có thể xử lý ổn thỏa vấn đề lạm phát toàn cầu chứ? Karen Di quan tâm hỏi. Lâm Phong thấy người này rất dễ nói chuyện, liền trút tâm tình. Khủng hoảng làm cho thu nhập của các nước co lại, nhưng nhu cầu chi lại tăng lên, làm cho mức bội chi ngân sách của các nước tăng lên. Ở giai đoạn kinh tế phồn thịnh, khoản thu của các nước sẽ tăng lên, trong khi chi không phải tăng tương ứng. Điều đó làm giảm mức bội chi ngân sách. Trước mắt, cần xử lý bội chi ngân sách nhà nước nhằm kiềm chế lạm phát hiện nay. Vấn đề thiếu hụt ngân sách thường làm đau đầu các quốc gia, giữa một bên là phát triển bền vững, duy trì được tốc độ tăng trưởng kinh tế, với một bên là nguồn lực có hạn, đòi hỏi các quốc gia phải lựa chọn để phù hợp với yêu cầu phát triển thực tế và sự phát triển trong tương lai. Từ sự lựa chọn đó phải đưa ra mức bội chi phù hợp, bảo đảm nhu cầu tài trợ cho chi tiêu cũng như đầu tư phát triển kinh tế, đồng thời bảo đảm cho nợ quốc gia ở mức hợp lý. Cậu nói đúng, nhưng tôi cũng nghe nói khủng hoảng lần này là do các quốc gia Đông Bắc châm ngòi. Ha ha, đại ca, anh thật biết nói đùa. Từ bấy lâu nay, các quốc gia phụ thuộc quá nhiều vào nguồn nhiên liệu xăng dầu, không chịu phát triển nhiên liệu tự nhiên, trước sau gì cũng sẽ lâm vào khủng hoảng. Chỉ là tôi thúc đẩy nó đến sớm một chút thôi. Lâm Phong đá văng chiến tích lẫy lừng do mình châm ngòi một cách vô tội. Gan của cậu cũng lớn thật đấy, nhưng tôi vẫn muốn biết cậu xử lý khủng hoảng thế nào. Karen Di giơ ly rượu lên, nhìn Lâm Phong bằng biểu cảm đầy khích lệ. Lâm Phong vì tình ý này, liền hăng say nói tiếp. Thứ nhất, các nước cần phát hành thêm tiền. Thứ hai, nếu thiếu ngân sách thì vay nợ cả trong và ngoài nước. Thứ ba, tăng các khoản thu, đặc biệt là thuế. Thứ tư, triệt để tiết kiệm các khoản đầu tư công và chi thường xuyên từ ngân sách quốc gia. Đây là một giải pháp tuy mang tính tình thế, nhưng vô cùng quan trọng với mỗi quốc gia khi xảy ra bội chi ngân sách quốc gia và xuất hiện lạm phát. Thứ năm, tăng cường quản lý nhằm bình ổn giá cả, ổn định chính sách vĩ mô và nâng cao hiệu quả hoạt động trong các khâu của nền kinh tế. Go, thật đáng kinh ngạc đấy, anh bạn trẻ tuổi. Karen Di rót thêm rượu vào ly của Lâm Phong. Chẳng bao lâu hai người vừa uống rượu vừa chém gió thành bão. Trong vòng 3 dặm gió nổi lên phù phù. Lâm Phong cũng ngà say, không chỉ nói mà còn quàng tay qua vai Karen Di lắc la lắc lư. Karen Di thực sự cảm thấy vị bộ trưởng này rất thú vị. Đại ca này, nghe nói Mộ Hàm có người đính hôn rồi. Hả?
Đính hôn à? Tôi đâu có nghe nó nói đính hôn với ai đâu. À, chắc là tôi nghe nhầm. Mộ Hàm đi gần 30 phút mới quay về, áo khoác cũng đã cởi ra, áo sơ mi bên trong lấm đốm bẩn. Mồ hôi của anh nhễ nhại chảy từ tóc xuống sườn mặt, xuống cổ, lấp lánh trông vô cùng đẹp mắt. Anh ra khu huấn luyện tìm ba anh để dặn dò mấy câu, chỉ sợ ông già ấy lại nói mấy chuyện linh tinh làm anh mất mặt với Lâm Phong. Ra tới nơi không thấy ba anh đâu, lại gặp một đám huấn luyện viên quen biết từ hồi còn nhỏ, lôi anh ra thử đòn một lúc. Kết quả là 3-4 người quần nhau mấy chục phút, báo hại anh nhát nhát trở về, còn đang rất sốt ruột không biết Lâm Phong đợi có đến mức phát bực lên rồi không. Vừa về đến nơi, anh thấy Lâm Phong đang bá vai bá cổ chém gió với một người. Anh cảm thấy hơi chao đảo như say nắng. Ba về lúc nào? Hải con vừa chạy sang khu huấn luyện tìm ba. Nghe Mộ Hàm gọi ba, Lâm Phong bất giác giật mình liền buông tay khỏi cổ Karin Di, kín đáo liếc nhìn quanh một vòng, nhưng đã không phát hiện ra ai khác ngoài ba người bọn họ. Karin Di mỉm cười nhìn Mộ Hàm, nói, Vincent, con dạo này sức khỏe không tốt sao, lại bị mấy đứa đánh ra nông nổi này. Lâm Phong thầm nghĩ, bỏ mẹ rồi, mình vừa ôm vai bá cổ gọi ai là đại ca nhoẻ, lâu rồi không đánh đấm, cũng có chút đuối sức, nhân lực của ba dạo này tiến bộ hơn nhiều, con đánh không lại. Mộ Hàm nói rồi bước nhanh về phía Lâm Phong, lo lắng nói, Phong, xin lỗi, để cậu đợi lâu. Lâm Phong giơ tay vò nát mái tóc ngắn của mình, mặt muốn đỏ bao nhiêu thì đỏ bấy nhiêu, nghe chừng lan ra tới nửa lưng. Tình huống này là gì chứ? Vị đại ca này trong bề ngoài thì mới như 40 mấy, nếu tính là ba của Mộ Hàm thì quá trẻ đi. Gã trước thì đè con người ta, sau thì gọi người ta là đại ca. Cái duyên phận này Lâm Phong đỡ không nổi. À, thì cũng không lâu, tôi ngồi trò chuyện với đại ca đây. Mộ Hàm trừng mắt lên với Karin Di. Ba, có phải lại nói gì linh tinh làm con mất mặt không đấy? Rót Karin xòe tay nhún vai tỏ vẻ vô tội. Ba đã nói gì đâu. À mà Vincent, Lâm Phong nói con chuẩn bị đính hôn. Ba đừng nói linh tinh. Mộ Hàm tức giận lại xấu hổ khiến tai anh đỏ dựng lên. Đúng là không quen nói dối mà. Hai người, quen nhau từ trước à? Mộ Hàm hỏi. À, là hồi trước ba có tới làm nhiệm vụ Matilda, gặp cậu ấy ở sân bay. Thật có duyên khi cậu ấy lại là bạn của con. Mộ Hàm quay sang đã thấy Lâm Phong đứng bật dậy, gật đầu chào Karin Di. Xin lỗi ngài, ban nãy là hiểu nhầm. Lâm Phong là bị đứng hình mấy phút, tạm thời không biết xử lý tình huống này ra sao. Vị bộ trưởng hô mưa gọi gió đứng trước thiên hạ như thần minh giáng thế, giờ lại lo lắng đến vã mồ hôi chẳng khác nào con rể vừa đắc tội với bố vợ. Rót Karin thấy gã cuốn lên, liền thân thiện vỗ vai gã. Ấy, không sao hết, quan hệ của chúng ta rất tốt, cứ gọi tôi là đại ca là được rồi. Thật sao? Vậy, tôi không khách khí nữa, một ngày làm đại ca, cả đời làm đại ca. Mộ Hàm kéo gã đi thật nhanh, im miệng. Ba, con đưa Lâm Phong đi tắm rửa rồi lát ăn cơm. Lâm Phong ở nhà của Mộ Hàm ăn cơm rồi trò chuyện đến khuya. Thật ra, Mộ Hàm rất đơn thuần, anh không quan tâm đến chính sự, chỉ quan tâm đến việc mình nên làm, cho nên những chuyện liên quan đến tài chính, quân sự của liên minh anh nghe cũng không muốn hiểu. Anh kiên nhẫn ngồi đợi Lâm Phong và đại ca chém gió với nhau đến tận nửa đêm cũng không chịu rời. Ba còn không đi ngủ sao? Mộ Hàm cuối cùng cũng ngáp dài, hậm hực nhìn Rót. Được, con muốn trò chuyện với vị bộ trưởng này lâu hơn, nhưng xem chừng con lên tiếng đòi người rồi. Ta đi ngủ trước vậy. Karin Di lưu luyến ôm Lâm Phong chút ngủ ngon rồi rời về phòng mình. Thoát khỏi Karin Di dính người, Lâm Phong mới có thời gian để ý Mộ Hàm. Ban đầu là mời anh đi ăn cơm, giờ lại hóa thành bỏ rơi anh để chính lấy phụ huynh nhà anh. Nghĩ thế nào cũng thấy áy náy quá đi mất. Tôi còn tưởng cậu còn định liếm giày cho ông ta nữa đấy. Mộ Hàm phun giấm chua. Anh Mộ, hay là chúng ta ngủ trong phòng của anh đi. Tôi còn có nhiều chuyện muốn tâm sự cùng anh. Lâm Phong nói. Mộ Hàm trợn mắt nhìn gã, khẽ gầm gừ. Cậu cút về phòng cậu đi. Quản gia đã chuẩn bị sẵn rồi. Mộ Hàm để Lâm Phong đứng ngẩn ra đấy. Về phòng mình đóng cửa. Một lúc sau thấy Lâm Phong đạp cửa, ôm gối sang, ném lên giường của Mộ Hàm. Ngủ với anh. Cút. Mộ Hàm đạp gã xuống. Lâm Phong bắt được chân của Mộ Hàm, hất anh lộn một vòng. Đánh thắng tôi thì tôi cút. Được, là cậu nói đấy nhé. Mộ Hàm xông tới bẻ tay Lâm Phong. Hai người ra đòn từ nhẹ rồi đến nặng.
không ai chịu nhường ai cho đến lúc mệt rã rời. Lâm Phong nằm ngửa trên giường, thở hồng hộc, Mộ Hàm nằm sấp quay ngược lại, giơ chân đạp vào đùi gã, còn không mau đi thay đồ đi. Tôi mệt lắm, chỉ có thể cởi ra, không thể mặc vào. Cậu có muốn chết không? Muốn. Lâm Phong cười cười, ngồi dậy cởi quần áo, vứt bừa lên sàn. Cơ thể gã trông thì cao gầy, nhưng lúc cởi đồ ra thì cơ bụng múi nào ra múi đấy. Nhưng cái vẻ đẹp đầy nam tính này vẫn không làm nhức mắt Mộ Hàm bằng cái hình xăm trên mông gã. Anh bất giác nhìn chằm chằm vào đó khi Lâm Phong quay trở lại giường. Lâm Phong thấy anh nhìn, bất chợt nhớ ra chuyện gì đó rất xưa, liền chột dạ, vờ lấy cái chăn đắp lên mình, giả vờ ngủ. Không ngờ lại bị Mộ Hàm đạp một cái hình xăm ấy, còn không xóa nó đi. Lâm Phong nói, vì tôi đâu có nghĩ tới ngày nào anh cũng nhìn mông tôi, nên không định xóa. Tên khốn này. Mộ Hàm chồm lên, lấy tay chặn cổ gã, da thịt trực tiếp dính vào nhau khiến Lâm Phong có cảm giác như bản thân sắp biến thành cầm thú mất rồi. Gần quá, tên Golden này, quả là muốn lấy mạng ông đây. Lâm Phong nhìn đến ngây người, cuối cùng gã ra sức hất Mộ Hàm xuống, nhất quyết cố thủ trong chăn. Giờ thì tôi càng không xóa. Mộ Hàm bất lực với tên khốn này, không nói gì nữa, nằm thở. Một lúc sau anh thấy Lâm Phong rì rì nói trong chăn, vậy ba anh là người Mỹ, mẹ anh là người Đại Hà. Mẹ anh đâu, bỏ theo trai rồi. Cái này anh giống mẹ. Mộ Hàm lại đạp vào đống chăn một nhát. Lâm Phong không có phản ứng. Một lúc, Mộ Hàm nói, thật ra ba tôi cũng có lỗi. Công việc của ông ấy quá nguy hiểm. Họ mâu thuẫn nhưng không thể giải quyết được. Sau này mẹ tôi bỏ đi, ông đưa tôi tới đây sống. Mộ Hàm, hồi đó anh có buồn không? Buồn cũng không mang mọi thứ quay về. Lâm Phong nén tiếng thở dài nhẹ nhẹ. Mộ Hàm một lúc sau xoay người nằm nghiêng, vòng tay ra ngoài chăn, ôm cả tấm chăn có Lâm Phong đang cuộn như cái kén vào ngực mình. Một chỏm tóc của Lâm Phong thò ra, chạm vào mũi anh khiến anh thấy gay gay, liền hít thêm một hơi thật dài. Mùi hương này vốn đã thấm đẫm trong da thịt anh từ dạo đó. Anh nghĩ, tên khốn Lâm Phong này, dù gã phạm bao nhiêu sai lầm, dù gã có là tên cặn bã nhưng anh vẫn chịu thua bản thân mình mà bao dung gã như ánh trăng bao dung lấy ngọn cỏ trong đêm hè. Có nóng không? Mộ Hàm hỏi, giọng nói của anh như hòa vào không gian tĩnh mịch, đâm thẳng vào tim của Lâm Phong, tạo ra một dư chấn xung động mãnh liệt. Gã nghe thấy rõ tiếng đập của trái tim mình, ngày càng điên cuồng theo hơi thở nặng nề của Mộ Hàm trên đầu gã. Lâm Phong cảm thấy như bị vạn tiễn xuyên tâm. Nếu ai đó từng mất đi thứ gì thật quý giá, thì khi tìm thấy, chỉ có thể để ở một nơi xa khỏi tầm tay, ngay trước tầm mắt. Dù rất muốn chạm vào, rất muốn cầm trên tay mà vuốt ve, nhưng lại sợ nhỡ tay làm rơi, làm vỡ. Cho nên, chỉ có thể khao khát đứng nhìn ngày này qua ngày khác, không như Tống Nguy cẩn trọng và thâm trầm đi từng bước chắc chắn. Lâm Phong là một kẻ liều lĩnh và điên cuồng, nhưng gã lại chưa bao giờ dám liều lĩnh mối quan hệ với Mộ Hàm. Hắn cứ thế, hơn 7 năm qua vẫn cứ tính toán được mất mà tự giày vò bản thân. Đêm vật vã trôi qua đối với bọn họ, nhưng cũng là một đêm đầy ánh trăng. Hai kẻ to xác này cái gì cũng dám làm, chỉ có giơ tay chạm đến người kia là không dám. Chỉ khi màn đêm buông xuống, một chiếc giường, một tấm chăn ấm áp cùng một giấc mơ đẹp, mới có thể an ủi được cuộc sống mỗi ngày đều có quá nhiều chuyện không như ý của bọn họ.